Hello everyone, welcome to this new video. This morning we are heading in Hue. We are right now in central Vietnam and we are visiting a furniture manufacturer. We're gonna also discover how they process the silicate, that is basically the minerals that is used and that can be transformed to make glass manufacturing as well as ceramics. And then this manufacturer is specialized for indoor and outdoor. This part of Vietnam is actually quite specific, as here we are quite far from everything. So for factories, if they set up the manufacturing plant here, they can benefit from a lower cost of labor. We can count from 20 to 30% compared to other major hubs like Binh Duong. Today I'm accompanied by Pietro here. Pietro, what are your thoughts for today's visit? It's quite interesting factory. First of all, it's in the middle of nowhere. So in a very remote area in that respect, that the salary levels are very low in that kind of place. So it brings some competitivity, additional competitivity for them. Otherwise, it's also interesting to see how they make and how are they looking those silica tabletop. They are specializing also in the silica tables that I have not seen very much in Vietnam indeed. But interesting visit in front of us, I'm sure. Yeah, something we can emphasize regarding that lower cost. We got insight from this factory that they can really compete with what China can do. So basically with the right machinery and combining that with the labor cost that you find here in central Vietnam, you can really have a competitive edge and also provide products that you can be sourcing different type of materials either in Vietnam or around. We can think about textile that can be imported from countries like Thailand, for instance. So when it's exported to the US market, you benefit from a very competitive product on the price value, but as well that can be stamped made in Vietnam regarding to the certificate of origin. So let's go to discover that factory right now. So I'm right now with Sun. So now we are at the center of the factory that will be transforming the silicates, and they will be mixing with different materials coming from India, South Korea, Turkey as well. They will all combine together to make the end silicate products. So where are those products coming from and how is it everything transformed? Đây là nhà máy sản xuất frit. Các nguyên liệu được nhập từ các nước trên thế giới như là Ấn Độ, Mỹ, Hàn Quốc, Nga và Indonesia, cả Trung Quốc và một phần nguyên liệu lớn ở Việt Nam. Đấy. Và sau những nguyên liệu này á, là chúng tôi dựa vào cái nghiên cứu trong phòng thí nghiệm á, để đưa ra những cái phối trộn nguyên liệu với thành phần hóa tích hợp và nó đáp ứng được tiêu chí của khách hàng. Thì sau đó chúng tôi mới đưa xuống triển khai sản xuất, và sản xuất ở triển khai là quá nhiều công đoạn, là từ nguyên liệu đầu vào nhập vào kiểm soát đến các cái công đoạn nguyên liệu là đưa lên để mà kiểm soát nguyên liệu và đến các cái hệ thống thiết bị trộn bằng cân điện tử, rồi sau đó mới cấp vào lò nung. Và hệ thống chúng tôi là chạy bằng lò nung là đốt lò bể, là cái độ đông nhất rất cao. Sản phẩm ra là như một, không có sự biến động về chất lượng. So maybe you can be coming here and then explaining us this. So what are the different steps? Đây là cái công đoạn đầu tiên, là công đoạn nguyên liệu đầu vào được sấy và được nghiền mịn để đạt được cấp hạt. Sau đó đưa lên silo để mà đông nhất nguyên liệu cho nó đông đều, và đó là hệ silo các nguyên liệu. Và những nguyên liệu ở đây cũng được đưa lên hệ silo đó, chạy bằng hệ thống băng tải để chia nguyên liệu ra cho nó đều hơn, và chất lượng nó là như một, tức là muốn đông nhất cái chất lượng là các lô về là được đều một chất lượng mà thôi. Đấy. Sau cái hệ thống đó là trong qua bên kia có thể hệ thống cân trộn bằng tự động. Đây, các bạn có thể đi qua này xem. One day, how many tons they can produce? Một lò của chúng tôi sản xuất là dao động theo công suất thiết kế là 30 tấn sản phẩm trên một ngày. Mà nhà máy chúng tôi có rất nhiều lò, hệ thống chúng tôi có rất nhiều lò và nhiều nhà máy, và đáp ứng được nhu cầu của khách hàng. Đó, sản phẩm thì đa dạng. Thank you, Son. It's very interesting. So here the silicate is transformed from the raw material to the processed silicate. Where are the other markets in the region that this product is exported around? Sản phẩm này chúng tôi sản xuất ra thì chúng tôi xuất đi các thị trường như là Indo, Trung Quốc,
Hàn Quốc và cả các khu vực Trung Đông là như UAE. Okay, Mr. Sun, so you actually show me this button that your entire factory is working almost automatically. So you don't need a lot of workers to basically have all those steps working together, right? Hệ thống này là hệ thống cứng trộn, nó được điều khiển bằng tự động hóa và bằng cứng tự động hoàn toàn, để giảm thiểu con người và lao động. Và cái này khi mà nó có hai chế độ, một chế độ tự động hoàn toàn và một chế độ là bán tự động, là khi để xử lý những sự cố xảy ra. Xử lý những sự cố xảy ra thì mình chuyển về chế độ bán tự động là con người sẽ trực tiếp can thiệp vào được để điều chỉnh lại. So, Mr. Sun, so we have here all the different siloing that are all automatic, and finally the end material will be arriving to this one, and this one is in charge of mixing all together, right? Nó đồn xong rồi nó sẽ xả xuống hai silo này và nó sẽ theo băng tải để cấp liều lên bao lô. Nó chạy bằng hệ thống tự động, cấp lên bằng tự động hoàn toàn, con người không làm gì hết. Đấy, nó từ trồn lên xuống đây thì nó sẽ đi hệ thống tự động tủ điều khiển đây, nó điều khiển tự động hoàn toàn. Đây là căn nhiệt của buồng nông, đây là căn nhiệt của bộ trao đổi. Bộ trao đổi này nó sẽ cấp khí và ra buồng nông. So this one this is the end product. After all the step of transforming the silicate, raw silicate, And we end up. ceramic free glaze. Okay, and is this one that's going to be transformed into the final end product that will be going to a furniture factory? Loại này có thể dùng là lớp trang trí trên bề mặt gạch, hoặc có thể làm là cái cấu tàu xương để cho mặt bằng đá. Thank you, Mr. Lam, to have us today. I know that in central Vietnam is very suitable to manufacture outdoor products, and also the cost of the labor is often cheaper than in other parts of Vietnam. What are the strengths of this region, and what are the strengths of your factory? Hiện tại ở Việt Nam ấy, nhà máy đang có cái tài nguyên về nguyên liệu khoáng sản ở ngay tại nhà máy này, để là cái vật nguyên liệu chính cho sản xuất cái bảng indoor outdoor này, mà không có cái tỉnh nào có được. Đấy là cái lợi thế đầu tiên. Lợi thế thứ hai là trong gia đình thì đã làm bao nhiêu năm về công nghệ silicat rồi, phải 15 năm về công nghệ silicat rồi, cũng xuất rất nhiều nước và có nhập nhiều công nghệ mới về để chế biến sâu. Đây là ưu tiên của tỉnh, nên tỉnh nó rất ưu ái để Lâm làm cái nhà máy tại Huế đây. Mặc dù nhà máy này nhỏ nhưng mà là sản xuất cái mô hình vừa outdoor vừa indoor, mà vừa bàn vừa ghế, coi như là com lê cả bộ cho những cái đối tác khách hàng nó cần xuất đi. Ở nhà máy thì về điểm mạnh thì là nguyên liệu, còn điểm yếu là chưa có một cái thị trường toàn cầu, chưa có đội ngũ sales marketing. Đấy. The silica, is it coming from here? So this ground here is having a lot of silica. Is there a mine, silica mine, or where is the silica processed? Vùng đất này là gọi là mỏ silicat và trữ lượng lớn và chất lượng hàng đầu ở Đông Nam châu Á. Nên từ đó thì những cái sản phẩm này nó giá rất cạnh tranh, có thể là giá cạnh tranh với hàng Trung Quốc. Mà ở đây thì nguyên liệu silicat nhà máy xung quanh đây còn xuất ngược sang bên Trung Quốc. Đây là quy trình chế biến silicat thành những cái bàn ghế là ở xưởng dưới kia đang làm. Còn quy trình chế biến sâu thì nhà máy bên kia nó sẽ làm. Mỗi nhà máy nó sẽ có một cái dây chuyền, cái khâu đi. Chuyển qua đây mình làm ra những sản phẩm bàn ghế như này. Rồi vật liệu tráng men này là nhà máy bên kia nó làm xong này, mình qua đây mình gia công rồi lắp chân bàn chân ghế vào. Đây là cái bàn silicat, còn cái ghế thì bây giờ nhà máy đang sản xuất ra bằng công nghệ form PU, đúc form bằng xe hơi, rất nhanh mà rất rẻ, mà bền. Đây công nghệ form xe hơi là này. Nhưng đây là toàn khối để ra cái ghế này, là một cái ghế nó sẽ có một cái phối như này, da vào, bọc da vào thì nó sẽ ngồi hẳn, đảm bảo là cường độ mút rất êm và nó êm ái, mà có thể là sản xuất ra cái ghế như cái ghế massage kia hoặc là cái ghế chỉnh điện kia cũng được.
Cái này ngồi rất là êm. Chị ấy bằng cái công nghệ đúc mới, bằng công nghệ đúc mới là sản xuất những cái ghế này đều bằng công nghệ này hết. Ở đây có sản xuất cái bàn này và cái ghế này. Vừa rồi là do cái thuế của Trung Quốc nó cao nên nhà máy đã dùng những cái loại giá của Thái Lan rất là rẻ tiền. Thái Lan để nó tránh thuế nhập khẩu của Mỹ xuất sang Mỹ. Thái Lan là những cái sản phẩm những cái ghế này thì nhà máy chỉ sản xuất xuất xưởng là chỉ 24 đô thôi. 24 dollar rồi. Nếu bằng công nghệ này thì làm nó mới rẻ. Hiện tại thì những cái sản phẩm này là những cái sản phẩm mới cần bạn hỗ trợ để vươn ra toàn cầu. Cái này thì xuất nhiều, ở xưởng dưới kia làm đá serpentine này xuất nhiều, nhưng những cái này mới. So basically what you explain is that you can use the silicates here that you will be transforming, and that can be very suitable for those type of tables. It can be indoor and outdoor. Yeah. You say that price-wise, this is very competitive because you benefit from a lower cost of labor that is in central Vietnam, plus the raw material that is nearby. And after this, you have also a second type of products that are those type of chairs that are also using technologies that make it efficient to produce. And considering the fact that you'll be importing artificial leather from neighboring countries, when those products are exported to the US, it makes the end product very competitive compared to China, for instance. Yeah. So it's interesting to know that there is this type of products here in central Vietnam. What are right now your export market? Are you exporting a lot to countries like the US, or are you more right now exporting to Asian markets? Xuất cho Mỹ cũng có mà châu Âu cũng có. Mạnh nhất là Mỹ. Mỹ thì chủ yếu xuất cho đối tác. Pháp thì có bán cho Maison Dumont. Nhưng mà không phải là những sản phẩm này, mà những cái bằng serpentine. You are right now exporting to Maison du Monde some marble products. What about the numbers of workers that you are having in the factory? Công nhân 100 người. Nhân viên hay đầy đủ bộ phận. Xuất khẩu có, hải quan có, kế toán có, đầy đủ. And the capacity of your factory, how many containers can you be producing per month? Một tháng ở đây làm trung bình khoảng 10 công. Okay, so it's a small capacity. And I think, do you have a room to grow? If you have a client who want to place 10 containers per month, do you have the capacity to... Nhà máy rất muốn để tăng cái công suất lên, vì nhà máy cũng tương đối là rộng, làm nó không hết công suất. You have more capacity to do than what you do. So how many containers in total is the capacity? Tuyển dùng lao động vào làm được tầm khoảng 10 đến 40 công. If you are doing 10 containers at the moment and then you have a room to grow to 30 to 40, then it can be interesting for large importers to also consider your products, just because of what we discussed earlier, the pricing, the fact that you are able to source raw materials from neighboring countries in the region. It makes it very competitive for markets like the US. Probably we can have a tour of the factory so we can see a bit behind the scene and how the workers working. Yeah. Đây là cái sơ đồ nhà xưởng. Hiện tại đây là cái khu vực văn phòng này. Còn sau này là cái xưởng này đang là cái xưởng bên này này. Có cái phần này là cái phần các cái kho nguyên liệu. Đây vào đây là có tất cả mọi cái quy trình lắp ráp. Ở đây chủ yếu lắp ráp, cái khu bên này là cái khu xuất công đi thôi. Đấy. Và đây là cái xưởng cơ khí, còn bên này cái xưởng mài để mài sản phẩm ra đây. Thì bên này cái xưởng này là xưởng đúc ép, nhưng mà xưởng này thì không đóng cửa, không cho quay phim chụp ảnh. Đấy. Cũng không phải phức tạp, nhưng mà quan trọng là trái tim của cái nhà máy là nằm ở cái xưởng ceramic. So something important to clarify, right now they are having the production for one of their US clients. The US client want to keep a certain type of confidentiality into their product. That's why we are not allowed to film that far. So you will just get a brief view about the different areas. So we see the casting, we see the painting. There is over there the warehouse with all the QC aspects and the packaging line. Yeah, so today it's a little bit a special day, and because they are having this order, they have right now the sourcing company representing these clients. So we are not allowed to show anything, but you can get a bit an understanding about the different steps. And then here we see the type of table that they can be doing.
So with the top that will be made from silicate, the silicate that is transformed just at the factory next to, and also after they can be having over there the frame line that can be either in metal or in wood. So some takeaway from this visit, it was very interesting to see how they transform from the raw material, the silicate, into the end product. Again, this type of factories could be interesting for new entrants just because the capacity that they were sharing was quite small, and they seems to be open to do mixed container items. So in a container, you can have, for instance, 5 to 7 different SKU. Regarding the flip side on this is on the language barrier. I think attending and going to such factories may be difficult for a foreigner. So if you are very used to do business in China, and if you try to find hidden gems like this, and then really go to rural areas to connect and try to engage relationship with this type of Vietnamese owned factories, it may be very hard because they don't have anyone in-house who can support you with a proficient English level. So even on the sales department, no one can basically do that. So they will be using a lot importers and then agents overseas that will be representing them. So if you really try to pay a visit, to do due diligence, and just to engage a little bit with those key representative people, it may make the entire things harder. What was your main takeaway, Pietro, from this tour? I think also it's important to understand that when we have this kind of factory, which is in the remote area, where the cost of work is much lower than in the big cities in Vietnam, it has side effects also related to quality control and overall project in that respect. So traveling to this kind of factories takes long time, and to make inline inspections, for example, is taking time. So there is an additional cost then for that, which is most probably saved always in the price of the product anyhow. Mm-hmm. Yeah. So pros and cons, you have a company that will be able to provide you very competitive pricing, but on the other side, you may need to put and to deploy more stronger effort into having a local team here to ensure the entire production and quality control. Thank you, Pietro, from your insight today. You can check below in the description more details about our product and services. If you want to reach us out, you find everything below. Thanks again. Bye-bye. Down and I'ma get it right, dead on sight like